Mỗi ngày, nhân loại xả xuống bồn cầu khoảng 27.000 cây xanh. Một con số khủng khiếp. Chúng ta đang chặt hạ cả một khu rừng chỉ để phục vụ nhu cầu vệ sinh. Nhưng làm thế nào để biến một thân cây gỗ cứng ngắc, thô ráp như đá trở thành thứ giấy mềm mại nhất, xốp nhất mà bạn tin tưởng giao phó cho vùng nhạy cảm nhất trên cơ thể mình? Chào mừng đến với nhà máy giấy, nơi diễn ra màn ảo thuật biến gỗ thành nước và biến nước thành giấy. Hôm nay, chúng ta sẽ soi cận cảnh những lưỡi dao quay 10.000 vòng trên phút, những nồi áp suất khổng lồ nấu chảy gỗ và công nghệ sấy khô siêu tốc tạo nên hàng tỷ nếp nhăn vi mô. Và đặc biệt, bí mật về tỷ lệ vàng của các sợi gỗ mà các nhà sản xuất không muốn bạn biết. Hãy cùng bí mật công xưởng khám phá hành trình từ cây gỗ cứng đến sự mềm mại cuối cùng. Hành trình bắt đầu tại bãi tập kết gỗ. Những cây bạch đàn và thông được đưa về đây sau khi thu hoạch. Nhưng vỏ cây thì không làm được giấy vệ sinh. Nó quá cứng và nhiều tạp chất. Chúng ta cần lột trần nó. Đây là chống bóc vỏ, một con quái vật bằng thép quay liên tục, nhào lộn các thân cây như quần áo trong máy giặt. Các thân cây va đập vào nhau và vào thành trống. Ma sát cực lớn khiến lớp vỏ sần sùi bị bong chóc ra, rơi xuống khe hở bên dưới. Kết quả là chúng ta có những thân cây trần trụi, trắng trẻo và sạch sẽ, nhưng chúng vẫn quá to để nấu. Tiếp theo là máy băm răm gỗ. Hãy nhìn những lưỡi dao thép siêu cứng này. Chỉ trong tích tắc, một thân cây dài 10 mét bị nghiền nát thành hàng triệu mảnh răm nhỏ. Kích thước của mỗi mảnh răm phải đồng đều, chỉ nhỏ bằng đồng xu. Nếu quá to, chúng sẽ không chín đều khi nấu. Những núi răm gỗ này là kho báu thô. Nhưng để biến gỗ thành giấy, chúng ta cần một phép màu hóa học. Chúng được nạp vào dạ dày của nhà máy, tháp nấu bột. Đây thực chất là một nồi áp suất khổng lồ cao 50 mét. Tại đây, răm gỗ được hầm nhừ với nước và hóa chất ở nhiệt độ 170 độ C trong nhiều giờ. Mục đích là để hòa tan lignin, chất keo tự nhiên giúp cây đứng vững. Khi lignin biến mất, gỗ không còn là gỗ nữa. Nó giã ra thành từng sợi xơ cellulose riêng biệt, tạo thành một hỗn hợp sệt màu nâu gọi là bột giấy thô. Từ cứng như đá, giờ đây nó đã mềm như cháo. Nhưng ai lại muốn lau bằng giấy màu nâu chứ? Hỗn hợp bột giấy lúc này vẫn có màu nâu xỉn của gỗ. Để biến nó thành màu trắng tinh khôi mà chúng ta quen thuộc, nó phải đi qua tháp tẩy trắng. Đây là quá trình tẩy rửa đa giai đoạn. Các hóa chất an toàn sẽ loại bỏ hoàn toàn màu sắc tự nhiên của gỗ, để lại thứ bột giấy trắng muốt như bông. Bây giờ chúng ta đã có nguyên liệu sạch. Nhưng nếu chỉ dùng một loại bột, giấy sẽ thất bại. Đây là lúc các đầu bếp vào cuộc. Bí mật của giấy vệ sinh cao cấp nằm ở công thức pha trộn giữa hai loại sơ sợi, sợi dài và sợi ngắn. Sợi dài thường lấy từ cây thông. Chúng đóng vai trò là bộ khung xương, giúp tờ giấy dai, bền và không bị rách khi bạn kéo. Ngược lại, sợi ngắn từ cây bạch đàn đóng vai trò là thịt. Chúng lấp đầy các khoảng trống, tạo ra độ êm ái, mềm mượt cho bề mặt. Tỷ lệ pha trộn là một bí mật thương mại. Thường là 30% sợi dài và 70% sợi ngắn. Nếu sai tỷ lệ này, giấy sẽ hoặc là quá ráp như giấy nhám, hoặc là mủn ra ngay trên tay bạn. Sau khi trộn, hỗn hợp được pha loãng với một lượng nước khổng lồ. Bạn sẽ sốc khi biết điều này. Trong dung dịch này, 99,5% là nước, chỉ có 0,5% là giấy. Hỗn hợp loãng này được bơm vào headbox, hộp đầu phun. Đây là vạch xuất phát của dây chuyền sản xuất tốc độ cao. Với áp lực cực lớn, headbox phun dòng nước chứa sơ sợi lên một băng chuyền lưới đang chạy với tốc độ 100 km/h. Tại đây, phép màu vật lý xảy ra. Nước lọt qua các lỗ lưới rơi xuống dưới, giữ lại lớp sơ sợi đan xen ngẫu nhiên bên trên. Hàng tấn nước được tách ra và thu hồi để tái sử dụng. Chỉ trong vài mét di chuyển, dung dịch lỏng bắt đầu hình thành một tấm thảm ướt liên tục. Tấm giấy ướt này đã thành hình, nhưng nó vẫn còn chứa 60% nước. Nó quá yếu ớt để tự nâng đỡ chính mình. Nó đi qua các trục ép bằng nỉ khổng lồ, giống như vắt khăn mặt. Các trục này ép bớt nước ra khỏi giấy một lần nữa, trước khi đến công đoạn quan trọng nhất. Và giờ, hãy chào đón trái tim nóng bỏng của nhà máy.
Trống sấy Yankee, nơi quyết định số phận của tờ giấy. Đây là trống sấy Yankee, một con quái vật kim loại đường kính 5 mét, được nung nóng bằng hơi nước áp suất cao bên trong. Nhiệt độ bề mặt lên tới 100 độ C. Khi tờ giấy ướt dính vào mặt trống, nước bốc hơi gần như tức thì. Nó nướng chín tờ giấy chỉ trong 1/1000 giây. Nhưng khoan đã, nếu bóc giấy ra ngay lúc này, nó sẽ phẳng lì và cứng như giấy viết. Bạn chắc chắn không muốn dùng nó cho việc vệ sinh đâu. Đây là bí mật của sự mềm mại. Lưỡi dao cạo. Thay vì kéo giấy ra, lưỡi dao này chặn đường và cạo nó ra khỏi mặt trống. Cú va chạm này khiến tờ giấy bị dồn lại, gãy vụn cấu trúc cứng và tạo nên hàng tỷ nếp nhăn siêu nhỏ giống như đàn accordion. Chính những nếp nhăn này phá vỡ 5 độ cứng của sợi gỗ, tạo ra độ xốp, khả năng co giãn và cảm giác êm ái tuyệt vời. Tờ giấy giờ đã khô và mềm, được cuộn lại thành một cuộn khổng lồ gọi là jumbo roll. Một cuộn này dài tới 60 km. Nhưng đây mới chỉ là giấy một lớp. Chúng ta cần ghép nó lại để tăng độ dày. Tại dây chuyền chuyển đổi, 2 hoặc 3 cuộn giấy được kéo ra cùng lúc. Đây là sự ra đời của giấy đa lớp mà chúng ta thường dùng. Chúng đi qua trạm dập nổi. Trục kim loại khắc hoa văn sẽ ép mạnh giấy vào trục cao su bên dưới. Bạn nghĩ hoa văn hình con gấu hay bông hoa chỉ để trang trí ư? Sai rồi, đó là khoa học vật lý. Các điểm lồi lõm này tạo ra những khoảng trống rỗng, giúp tăng diện tích bề mặt và khả năng thấm hút chất lỏng lên gấp đôi. Đồng thời, quá trình dập nổi giúp các lớp giấy móc vào nhau một cách cơ học, giúp chúng không bị tách rời khi sử dụng mà không cần dùng keo dán. Tiếp theo là linh hồn của cuộn giấy, chiếc lõi các tông. Những ống bìa cứng dài 3 mét được bắn vào dây chuyền như đạn pháo. Giấy được phun một việt keo nhỏ và cuộn chặt vào lõi với tốc độ chóng mặt. Chỉ trong vài giây, nó tạo thành một khúc giò giấy dài thượt. Máy tự động cắt giấy và dán mép cuối lại để cuộn giấy không bị bung ra khi đến tay bạn. Kết quả là chúng ta có hàng nghìn cây giấy trắng muốt nằm xếp hàng chờ đợi bản án cuối cùng. Và bây giờ, mời các bạn đến với phần thỏa mãn nhất của video: máy cưa lock saw. Vũ khí bí mật ở đây là lưỡi dao tròn đường kính 60 cm này. Nó không đứng yên mà quay với tốc độ hàng nghìn vòng mỗi phút. Lưỡi dao này sắc đến mức nó tự mài lại sau mỗi vài nhát cắt. Những tia lửa này chính là minh chứng cho độ sắc bén chết người của nó. Hãy xem cách nó hoạt động. Lưỡi dao xoay theo quỹ đạo ellipse, cắt ngọt qua 4 cây giấy cùng lúc như cắt bơ. 200 nhát cắt mỗi phút. Tốc độ nhanh đến mức mắt thường chỉ thấy một vệt mờ. Nhưng ở chế độ quay chậm, bạn có thể thấy bụi giấy bay ra như tuyết. Sau mỗi nhát chém, một cuộn giấy vệ sinh tiêu chuẩn ra đời. Kích thước được cắt chính xác đến từng mm. Phần đầu và phần đuôi không bằng phẳng của cây giấy sẽ bị loại bỏ và hút vào ống tái chế. Không có gì bị lãng phí ở đây cả. Hàng nghìn cuộn giấy thành phẩm bắt đầu cuộc hành quân vĩ đại của mình trên băng chuyền. Nhưng trước khi đóng gói, chúng phải vượt qua bài kiểm tra sinh tử. Đầu tiên là độ tan. Giấy vệ sinh bắt buộc phải tan rã nhanh chóng trong nước để không làm tắc bồn cầu. Nếu nó dai như khăn giấy ăn, thảm họa sẽ xảy ra với hệ thống cống của bạn. Tiếp theo là độ bền khô. Nó phải đủ dai để chịu lực khi sử dụng, nhưng vẫn phải mềm mại. Một sự cân bằng mong manh. Và cuối cùng là độ mềm. Các cảm biến laser sẽ quét bề mặt để đảm bảo không có răm gỗ nào còn sót lại gây khó chịu cho làn da. Sau khi đạt chuẩn, robot đóng gói sẽ gom 12 cuộn một lúc. Tốc độ của cánh tay robot này nhanh đến mức mắt thường khó theo kịp. Chúng được đẩy vào bao bì ni lông và hàn kín miệng. Đây là lớp áo giáp bảo vệ giấy khỏi độ ẩm và bụi bẩn trong quá trình vận chuyển. Từ dây chuyền, Chúng được xếp lên các tấm pallet và quấn màng co, sẵn sàng lên xe tải để đi đến các siêu thị và hộ gia đình khắp thế giới. Từ những thân cây xù xì trong rừng rậm, qua lửa, nước và dao sắc, chúng đã trở thành những thiên sứ trắng muốt, mang lại sự tiện nghi, vệ sinh và cảm giác êm ái thầm lặng cho mỗi gia đình vào những lúc riêng tư nhất.
Một hành trình kỳ diệu của khoa học và kỹ thuật biến đổi vật chất mà chúng ta ít khi để ý tới. Thế giới tự nhiên còn cung cấp cho chúng ta một loại nhựa trắng kỳ lạ khác. Nó cũng mỏng manh, cũng dẻo dai, nhưng phục vụ một mục đích hoàn toàn khác và an toàn hơn cho nhân loại. Bạn có muốn xem quy trình sản xuất bao cao su, nơi từng chiếc được kiểm tra lỗ thủng kỹ càng thế nào trong video tới không? Hãy bình luận ngay ý tưởng bạn muốn xem bên dưới nhé! Đừng quên like và đăng ký kênh Bí mật công xưởng. Tạm biệt!